Xin chào tất cả mọi người, mình là Xuân Linh và đây là Xuân Linh Vlog, nơi chia sẻ niềm vui nấu nướng. Kênh mình chia sẻ những món ăn ngon, dễ làm từ bữa cơm gia đình đến đặc sản vùng miền, và hãy cùng vào bếp để khám phá công thức hấp dẫn mỗi ngày nhé. Hôm nay mình sẽ làm một món điểm sớm siêu ngon, siêu nổi tiếng của người Hoa, đó là món chân gà hấp tàu xì. Nghe thì đơn giản nhưng món này cần tới 18 loại gia vị để tạo nên hương vị đậm đà, thơm nức mũi, ăn là mê liền. Chân gà mềm mềm nhưng không bị nát, thấm đẫm nước sốt đặc trưng, đảm bảo ăn một lần là nhớ hoài. Cùng mình vào bếp liền nha. Ở đây mình có khoảng 1 kg chân gà, thì mình sẽ lựa chân gà công nghiệp để phần thịt của nó được nhiều hơn một tí xíu. Ở đây 1 kg chân gà thì khoảng tầm 17 đến 20 cái. Mình sẽ rửa sạch với nước muối và loại bỏ hết cái phần vỏ ngoài của chân gà và rửa với nhiều lần nước. Và bây giờ mình sẽ tiến hành trần sơ cái phần chân gà này nha. Mình cho chân gà vào nước lúc còn nước lạnh nha. Sẽ cho vào đây khoảng 4 lát gừng. Mình sẽ cho một ít đậu hành vào đây. Muối nửa muỗng cà phê. Rượu nếp 1 muỗng canh. Và mình sẽ tiến hành trần sơ phần chân gà. Và phần chân gà bắt đầu hơi sôi, cho vào đây khoảng 2 muỗng canh mạch nha. Mình cho mạch nha là để chiên hoặc là nướng cái phần chân gà thì chân gà nó sẽ vàng hơn. Cái mặt chân gà nó sẽ bóng mặt hơn. Vì chân gà mình sơ xong nó sẽ không có rửa lại, nên là mình sẽ vớt hết cái phần bọt ở trên mặt đi. Và chân gà đã bắt đầu sôi rồi thì mình sẽ đảo đều. Mình sẽ đảo 1-2 lần như thế này và mình sẽ vớt ra luôn nha. Mình tránh để cho nó luộc quá lâu nó sẽ bị tét hết cái phần chân ra, thì khi mình chiên không được đẹp mắt lắm. Mình sẽ sắp chân gà ra khay cho nó ráo nước. Mình tránh để cho nó dính vào nhau nha. Mình sẽ để ráo khoảng tầm 40 đến 45 phút. Nếu như mà mình không có thời gian thì mình sẽ để trên quạt khoảng 40 đến 45 phút luôn nha. Đây là phần chân gà mình đã để ráo khoảng tầm 45 phút. Thì bây giờ mình sẽ đem đi chiên. Và mình cũng có thể nướng đều được. Và mình sẽ tiến hành chiên chân gà trong dầu nóng nha. Mình sẽ chiên vàng đều hai mặt. Chân gà đã vàng hai mặt như thế này rồi á, thì mình sẽ gắp ra nha. Chân gà sau khi gắp ra, mình sẽ cho vào nước đá. Để ngâm cho phần chân gà rột da lên thì cần phải ngâm khoảng 4 đến 6 giờ. Phần chân gà này mình đã ngâm 4 tiếng rồi thì nó đã nở ra gần hết rồi. Thì mình sẽ vớt ra và đem đi rửa lại. Mình đã rửa lại với nước rồi thì bây giờ mình sẽ đem đi hầm. Mình cho vào nồi khoảng tầm 2 lít nước và mình sẽ cho 1 muỗng canh nước tương, nửa muỗng canh xì dầu đặc biệt, đường 1 muỗng canh, 1 muỗng canh rượu nếp, dầu hào 2 muỗng canh, nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương, khoảng 2 đến 3 lát gừng. Rồi và mình sẽ khuấy cho nó tan hết cái phần bột ngũ vị hương. Mình sẽ nấu sôi phần nước này lên. Đây là phần đậu phộng mình đã ngâm qua đêm và mình đã hầm sơ khoảng tầm tiếng. Vì mình sợ là khi hầm đậu phộng chung với lại chân gà thì khoảng tầm 1 tiếng thôi thì đậu phộng nó sẽ không chín, nên là mình sẽ hầm đậu phộng trước. Và bây giờ thì cái phần nước của mình nó đã sôi rồi thì mình sẽ cho cái phần đậu phộng này vào. Và tiếp theo thì mình sẽ cho cái phần chân gà vào luôn. Và mình sẽ nhấn nó xuống để cho chân gà nó chín đều. Thì mình sẽ dùng một cái dĩa để mình nhấn nó xuống nha. Và mình sẽ hầm nhỏ lửa và hầm từ 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi. Hầm nhỏ lửa. Trong khi chờ hầm chân gà, mình sẽ đi pha phần nước sốt để ướp chân gà. Mình sẽ cho vào đây khoảng 1 muỗng cà phê đường,
1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê rượu nếp. Sốt xá xíu mình sẽ cho khoảng 2 muỗng cà phê. Đây là sốt xá xíu, mình sẽ dùng của hãng này. Sốt tương ngọt mình cũng sẽ dùng 2 muỗng cà phê. Sốt tương ngọt thì mình sẽ dùng của hãng Lee Kum Kee. Nước chao đỏ mình sẽ cho khoảng nửa muỗng cà phê. Sốt mè mình sẽ cho khoảng nửa muỗng cà phê. Sốt mè này là mình mè trắng, mình rang lên xong rồi mình xay nhuyễn ra nha, thì mình sẽ có sốt mè. Dầu hào mình sẽ cho 2 muỗng cà phê luôn. Nước tương mình sẽ cho 2 muỗng cà phê luôn. Xì dầu đặc biệt mình cũng cho 1 muỗng cà phê. Xì dầu đặc biệt thì mình sẽ dùng của hãng Lee Kum Kee luôn nha. Ở đây mình có 10 gram tàu xì hột. Sốt sancha mình sẽ cho 1 muỗng cà phê. Sốt sancha này mình cũng xài của hiệu Lee Kum Kee luôn. Ở đây mình sẽ bỏ thêm 10 gram ớt bằm, 15 gram hành tím băm, 10 gram tỏi băm. Bơ đậu phộng mình sẽ cho khoảng nửa muỗng cà phê. Để trộn đều cái hỗn hợp này lên. Mình sẽ cho thêm 1,5 muỗng canh bột bắp. Ở đây mình một muỗng rưỡi canh bột bắp. Khi mình ướp gia vị vào chân gà mà hấp á, thì sẽ làm cho cái phần gia vị nó chảy nước và nó sẽ không thấm vào chân gà. Nhưng khi mình cho bột bắp á, phần chân gà của mình nó sẽ thấm gia vị hơn. Rồi và mình sẽ để đây để ướp phần chân gà nha. Và bây giờ cái phần chân gà của mình nó đã mềm rồi thì mình sẽ vớt chân gà ra khoảng tầm 1 tiếng 15 phút nha. Phần chân gà này mình sẽ để ráo nước, chà phần gia vị lên đó thì nó sẽ thấm hơn ha. Sau khi cái phần chân gà của mình đã để ráo rồi thì mình sẽ cắt hết cái phần móng đi nha. Mình không cắt ngay từ đầu đó là tại vì nếu như mà mình cắt ngay từ đầu thì khi mà mình vừa chiên vừa hầm á thì cái phần da này nó sẽ tuột ra hết. Rất là dễ cắt luôn tại vì xương nó đã mềm rồi nhưng mà nó không có bị rụt ra. Mình sẽ bỏ ra một cái khay để tí nữa mình ướp vào gia vị thì sẽ dễ dàng hơn. Bây giờ mình sẽ đeo bao tay vào và cho phần gia vị này vào để ướp. Phần sốt này là vừa đủ cho 1 kg chân gà luôn. Thay đều tất cả các chân luôn và thay đều các ngón luôn. Sẽ làm từng ngón để cho phần ướp của mình nó được thấm gia vị ha. Rồi và mình sẽ ướp cái phần này trên 4 tiếng hoặc là ướp qua đêm luôn nha. Thì nếu mà mình ướp qua đêm thì mình sẽ để trong ngăn mát tủ lạnh. Mình sẽ bọc lại bằng màng bọc thực phẩm để bỏ trong ngăn mát tủ lạnh rồi. Và mình sẽ ướp qua đêm. Đậu phộng sau khi mình đã vớt ra từ trong phần nước hầm chân gà thì mình sẽ cho đậu phộng vào đây luôn nha. Rồi và tiếp theo thì mình sẽ cho cái phần chân gà đã ướp được một đêm xách lên trên cái phần đậu phộng này. Mình ăn bao nhiêu thì mình sẽ xách bấy nhiêu nha. Phần còn lại thì mình có thể trữ vào ngăn đông tủ lạnh.
Ở đây thì mình sẽ hấp một ít thôi. Rồi mình sẽ bắt một chảo dầu và cho một ít tỏi tăm vào đây nha. Tỏi thơm thì mình sẽ cho một ít tàu xì vào. Xì xào tỏi thơm, mình sẽ bỏ lên trên mặt của chân gà để hấp chung cho món ăn của mình được thơm hơn. Mình sẽ bắt một nồi nước sôi, rồi cho phần chân gà tàu xì vào hấp. Mình sẽ hấp khoảng 20 đến 25 phút. Phần tàu xì của mình đã được rồi thì mình sẽ mở nắp ra nha. Mùi rất là thơm luôn nha mọi người. Ngửi thôi là đã thèm luôn á. Vậy là món chân gà hấp tàu xì đã hoàn thành rồi đó. Chân gà mềm, thấm gia vị thơm lừng, chỉ cần ăn một miếng thôi là biết công sức mình bỏ ra hoàn toàn xứng đáng. Nếu bạn thích món này, đừng quên bấm like, share để đăng ký kênh để mình có thêm động lực chia sẻ nhiều công thức ngon nữa nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video và hẹn gặp lại mọi người ở những món ăn tiếp theo.